Xin mời quý vị và các bạn cùng thưởng thức bài hát chèo Một thời sông quê, thơ Thanh Hội, chuyển thể chèo Quang Nguyễn, theo làn điệu Đường Trường Bắn Tước, trình bày Trọng Bình, kỹ thuật video An An. Những lần trở lại thăm quê, tôi thường dạo mát triền đê đầu làng, dừng chân bên bến đỏ ngang, bao năm nối nhịp hai làng ven sông. Triền đê dạo mát đường làng đỏ ngang nghi bên cũ, nối nhịp hai thôn thoang thoảng mùi hương lúa đồng xanh mướt đi. Vui bước chân ta về nghỉ miền y quê nghỉ. Nơi ấy yêu thương đi tắm tình, lòng bao khắc khoải nghỉ. Ánh mắt long lanh dịu dàng, say đắm mơ màng rộn ràng trong khúc tình ca. Lòng nhớ ai xa diệt, tình yêu thai thiết luôn ấm đi. Trên bến sông quê lời thề, cùng nhau ước hẹn ý nhật mây yêu thương, sao xuyên vẫn vương nghi nồng nàn, hạnh phúc dâng tràn mộng vàng son sắt thủy chung. Mình sẽ ý duyên kết nghĩ tóc tình ta ấm áp ngọt đi chia xa nghỉ chiến trường miền Nam vẫy gọi nghỉ ơi, tiếp bước cha anh áo lính tươi xanh lên đường, khi phách phách kiên cường phi thường vững chắc đôi chân.
quê hương, đất nước đấu tranh gìn giữ, xóm đi làng. Soi bóng sông quê ánh nắng hồng, rực tươi quê mẹ ý nghĩ ơi. Xa vắng sông ơi, ký ức xa xôi một thời, khi bước vào đời thỏa lòng khao khát nhớ mong, tràn đầy niềm vui hạnh phúc tình làng nghĩa xóm.